Ngày 15 tháng 9 năm 2001, tại trại David, Tổng thống George W. Bush triệu tập cuộc họp nội các thời chiến. Tham dự có Phó Tổng thống, Ngoại trưởng, Bộ trưởng Quốc phòng, Giám đốc FBI, Giám đốc CIA cùng nhiều quan chức cấp cao khác. Chỉ 4 ngày trước đó, lãnh thổ nước Mỹ đã hứng chịu cuộc tấn công nghiêm trọng nhất trong lịch sử. Trụ sở Lầu Năm Góc bị máy bay đâm trúng, tháp đôi trung tâm thương mại thế giới bị san phẳng, khiến hàng nghìn người thiệt mạng và hàng vạn người bị thương. Cả nước Mỹ lúc ấy chìm trong bi thương và phẫn nộ. Vì vậy, chủ đề duy nhất của cuộc họp thời chiến lần này chính là Mỹ sẽ phản công ra sao? Khi phía Bộ Ngoại giao khuyên Bush hãy để giải pháp ngoại giao có cơ hội, Tổng thống đã thẳng thừng đáp lại: ngoại giao cái quái gì? Chúng ta phải phát động chiến tranh. We will find those who did it. We will smoke them out of their holes. We will get them running. And we'll bring them to justice. The United States will do what it takes to win this war. Bush đã đưa ra thông điệp cho các cuộc họp sau đó, bằng mọi giá phải khiến những kẻ gây ra vụ 11 tháng 9, tức tổ chức Al-Qaeda do Osama Bin Laden dẫn đầu, phải trả giá. Lúc này, Al-Qaeda đang trú ẩn trong lãnh thổ Afghanistan, được chính quyền Taliban bảo hộ. Vì vậy, xâm lược Afghanistan, lật đổ Taliban và bắt hoặc tiêu diệt Bin Laden đã trở thành nhiệm vụ hàng đầu của Mỹ sau sự kiện 11 tháng 9. Chào mừng bạn đến với Beam & Military, nơi đồng hành cùng bạn từ đầu đến cuối về toàn bộ cuộc chiến chống khủng bố, cuộc xâm lược Afghanistan. Đối với quân đội Mỹ, xâm lược Afghanistan là một thách thức cực kỳ nghiêm trọng. Rốt cuộc, đây là một quốc gia nội địa nằm ở phía bên kia bán cầu, địa hình vô cùng phức tạp. Hơn một nửa diện tích bị chiếm bởi những dãy núi dựng đứng. Hơn nữa, những nước láng giềng của Afghanistan cũng không phải là những đối tác thân thiện với Mỹ, khiến việc triển khai quân sâu vào lãnh thổ đó vốn đã cực kỳ khó khăn. Rõ ràng, ở Afghanistan không thể tiến hành một cuộc chiến tranh quy ước quy mô lớn. Ngay cả dòng thép của Liên Xô trước đây cũng đã bị vùi dập. Vì thế, do các nhánh quân sự Mỹ không có kế hoạch chuẩn bị trước cho một cuộc xâm lược Afghanistan, ban đầu chiến dịch quân sự nhắm vào Afghanistan được giao cho CIA toàn quyền phụ trách. CIA và quân đội đã thảo luận 3 phương án tấn công Afghanistan. Chỉ dùng tên lửa hành trình tấn công hoàn toàn từ xa, kết hợp tên lửa hành trình và phi đội ném bom để oanh tạc. Tương tự phương án 2 nhưng thêm lực lượng bộ binh, tức đưa quân đổ bộ mặt đất phối hợp tác chiến. Tuy nhiên, quy mô lực lượng bộ binh sẽ bị giới hạn chặt chẽ để tránh kích động quần chúng Afghanistan và khiến chiến tranh sa vào vũng lầy khó kiểm soát. Do đó, vai trò chính của lực lượng bộ binh được xác định là thiết lập liên hệ với các nhóm kháng chiến nội địa ở Afghanistan, tận dụng lực lượng vũ trang của họ nhằm lật đổ Taliban với tổn thất tối thiểu cho phía Mỹ. Sau thảo luận, vào ngày 17 tháng 9, Tổng thống Bush đã phê chuẩn phương án thứ 3 và yêu cầu CIA khẩn trương hoàn thiện kế hoạch tác chiến, đồng thời thiết lập liên lạc nhanh với các lực lượng kháng chiến ở Afghanistan. Ở khu vực phía bắc Afghanistan, có một nhóm chiến binh từng dũng cảm chống lại cuộc xâm lược của Liên Xô. Họ đã chứng kiến những ngày tháng thịnh vượng của Afghanistan và cũng tận mắt trải qua sự tàn bạo cùng chế độ độc tài dưới ách cai trị của Taliban. Cuối thế kỷ 20, Afghanistan gắn liền với nghèo đói và khổ đau. Ngành công nghiệp lớn nhất của cả nước chính là trồng thuốc phiện. Quá trình thế tục hóa bị chấm dứt, địa vị của phụ nữ bị hạ thấp đến mức tột cùng. Quốc gia rơi vào tình trạng tan vỡ và hỗn loạn. Không cam chịu thực tại, nhóm chiến binh du kích này quyết định thành lập Liên minh phương Bắc Northern Alliance để cùng nhau chống lại Taliban. Về sức mạnh tuyệt đối, Liên minh phương Bắc chỉ có khoảng 15.000 quân, hoàn toàn không phải là đối thủ trực diện của Taliban. Tuy nhiên, họ lại giỏi tận dụng địa hình để tiến hành chiến tranh du kích. Liên minh kiểm soát vùng núi phía Bắc chiếm khoảng 10% diện tích lãnh thổ Afghanistan, trong khi 90% còn lại nằm chặt trong tay Taliban. Đối với Al-Qaeda và Taliban, Liên minh phương Bắc không phải là mối đe dọa chí mạng, nhưng họ hiểu rõ
một khi Mỹ tiến hành xâm lược Afghanistan, những lực lượng như Liên minh phương Bắc rất có khả năng trở thành đồng minh của Mỹ. Vì vậy, chỉ 2 ngày trước sự kiện 11 tháng 9, hai thành viên Al-Qaeda đã giả dạng thành nhà báo phương Tây để tiếp cận Ahmad Shah Massoud, thủ lĩnh của Liên minh phương Bắc. Trong lúc phỏng vấn, họ giấu một quả bom trong máy quay và ám sát thành công Massoud. Hành động này của Al-Qaeda chẳng khác nào một lễ vật trung thành dâng cho Taliban, và cái họ nhận lại chính là sự che chở cùng ủng hộ từ chế độ Taliban. Ngày 20 tháng 9 năm 2001, Tổng thống Bush có bài phát biểu trước Quốc hội. Trong bài diễn văn này, ông đã đưa ra 3 tối hậu thư cuối cùng dành cho Taliban. 1. Giao nộp tất cả thành viên Al-Qaeda hiện có trên lãnh thổ Afghanistan. 2. Ngay lập tức và vô điều kiện phóng thích tất cả công dân nước ngoài đang bị giam giữ bất hợp pháp. 3. Vĩnh viễn đóng cửa mọi trại huấn luyện khủng bố tại Afghanistan và cho phép quân đội Mỹ vào kiểm tra. Bush nhấn mạnh rằng 3 yêu cầu này không thể thương lượng, Taliban phải hành động nhanh chóng. Nếu không thực hiện được, Hoa Kỳ sẽ buộc họ phải trả giá. Whether we bring our enemies to justice or bring justice to our enemies, justice will be done. Dù Tổng thống Mỹ đã ra tối hậu thư, Taliban vẫn từ chối đối thoại với chính phủ Mỹ. Ông Omar cho rằng việc đối thoại với những lãnh đạo không phải người Hồi giáo là một sự sỉ nhục đối với họ, chứ chưa nói tới chuyện thực hiện những yêu cầu mà Bush đưa ra. Sự việc đã đến nước này, ngoại giao bất lực thì phương án còn lại chỉ có thể là hành động quân sự. Ngày 26 tháng 9 năm 2001, chỉ 15 ngày sau sự kiện 11 tháng 9, CIA bí mật cử một biệt đội gồm 10 tinh nhuệ thuộc nhiều lĩnh vực khác nhau, di chuyển bằng trực thăng 17, tiến vào đại bản doanh của Liên minh phương Bắc. Mục tiêu chính của chuyến đi là kết nối với Liên minh phương Bắc, thiết lập mạng lưới liên lạc để chuẩn bị cho việc triển khai lực lượng đặc nhiệm Mỹ sau này. Ngoài các trang thiết bị cơ bản, biệt đội này còn mang theo 3 triệu USD tiền mặt, dùng cho việc mua chuộc và tạo ảnh hưởng ban đầu. Ngày 28 tháng 9, đặc vụ của MI6, Cục Tình báo Anh, cũng bay tới Afghanistan để phối hợp cùng CIA. Họ huy động những nhân sự từng tham chiến từ thập niên 1980, vốn có khả năng ngôn ngữ và chuyên môn xuất sắc. Nhờ sự hỗ trợ này, CIA và MI6 bắt đầu thiết lập liên minh với nhiều đầu mối trên khắp Afghanistan, tìm cách lôi kéo sự ủng hộ và mua chuộc chỉ huy Taliban, buộc họ phải đổi phe hoặc rút khỏi chiến đấu. Không thể phủ nhận, những hoạt động ngầm trước chiến tranh này đóng vai trò cực kỳ quan trọng. Chúng khiến cấu trúc tổ chức Taliban dần lỏng lẻo, tạo điều kiện cho quân Mỹ dễ dàng đánh sập đối phương khi chiến sự chính thức bùng nổ. Ngày 2 tháng 10 năm 2001, NATO chính thức kích hoạt điều 5 của Hiệp ước Bắc Đại Tây Dương, điều khoản phòng thủ tập thể. Theo đó, nếu lãnh thổ bất kỳ quốc gia thành viên nào bị tấn công từ bên ngoài thì sẽ được coi là một cuộc tấn công chống lại toàn bộ NATO. Vì vậy, 18 thành viên NATO còn lại đã cam kết hỗ trợ Mỹ trên nhiều phương diện. Đây là lần duy nhất trong lịch sử NATO mà điều 5 được kích hoạt. Tuy nhiên, điều thú vị là chính Mỹ lại mấy mặn mà với sự can dự này. Giới quân sự Mỹ cho rằng trong cuộc chiến Kosovo trước đó, sự tham gia của NATO khiến chiến dịch trở nên rườm rà và kém hiệu quả. Do đó, thái độ của Mỹ là sự ủng hộ từ NATO thì cũng chỉ như thêm hoa cho đẹp, còn không có cũng chẳng sao. Bởi theo họ, chỉ một Afghanistan nhỏ bé, Mỹ hoàn toàn có thể tự mình đánh bại trong chớp mắt. Cuối cùng, ngày 7 tháng 10 năm 2001, Hoa Kỳ chính thức phát động chiến dịch quân sự chống Afghanistan mang mật danh Tự do bền vững, Operation Enduring Freedom. Good afternoon. On my orders, the United States military has begun strikes against Al-Qaeda terrorist training camps and military installations of the Taliban regime in Afghanistan. Chúng ta tham gia chiến dịch này We are joined in this operation by our staunch friend, Great Britain, other close friends, including Canada,
và Pháp Australia, cũng Germany, đã and cam kết France lực have lượng. pledged forces Khi chiến dịch as tiến the hành, operation hơn 40 unfolds. quốc gia ở Trung Đông, More than 40 châu Phi, countries châu in the Âu Middle và East, châu Á Africa, Europe, đã cho and phép across sử dụng Asia vùng trời have hoặc sân granted bay air của họ. transit or landing Còn nhiều rights. nước khác đã chia sẻ thông Many tin more tình have báo. shared intelligence. Chúng ta đang được hậu thuẫn We are bởi ý chí supported chung by the của toàn thế collective giới. will of the world. Đợt tấn công đầu tiên được thực hiện bởi máy bay ném bom tàng hình B-2. Trong đêm hôm đó, 2 chiếc B-2 cất cánh từ căn cứ không quân Missouri, Mỹ, bay thẳng đến Afghanistan. Trên đường đi, cả 2 chiếc B-2 phải thực hiện 5 lần tiếp dầu trên không, mất tới 30 giờ mới đến được khu vực mục tiêu. Sau đó, chúng thả bom dẫn đường GBU để tấn công chính xác các mục tiêu nằm trong lãnh thổ Afghanistan. Hoàn thành nhiệm vụ, B-2 bay ra không phận Ấn Độ Dương, tiến hành lần tiếp dầu cuối cùng, rồi hạ cánh tại căn cứ không quân Andersen. Tổng cộng, nhiệm vụ này kéo dài tới 44 giờ 20 phút và cho đến nay vẫn là phi vụ ném bom chiến đấu dài nhất trong lịch sử. Ok, quay lại chủ đề chính. Sau cuộc không kích bằng B-2, không quân Mỹ tiếp tục huy động B-1B, B-52, F-14, F-18 cùng tên lửa hành trình Tomahawk để đánh trúng 31 mục tiêu quan trọng bên trong lãnh thổ Afghanistan. Đáng chú ý là, trong ngày đó, CIA đã rút ra từ kho vũ khí một loại khí tài hoàn toàn mới và lần đầu tiên đưa nó vào thực chiến. Đó chính là MQ-1 Predator, máy bay không người lái Predator. Sáng ngày 7 tháng 10, ở độ cao khoảng 6.000 mét trên bầu trời Afghanistan, một chiếc Predator cắt ngang bầu trời, theo dõi chặt chẽ mọi động tĩnh trên mặt đất. Nhiệm vụ chính của nó là tìm kiếm các trận địa phòng không của Taliban, đánh dấu vị trí radar, tên lửa và các cơ sở trọng yếu, đồng thời cung cấp thông tin tình báo cập nhật cho các lực lượng tấn công khác. Gần trưa, phi hành viên điều khiển Predator nhận được một bộ tọa độ mới và được yêu cầu khẩn trương bay tới kiểm tra. Khi đến khu vực mục tiêu, một đoàn xe gồm 3 chiếc ô tô xuất hiện một cách tình cờ. Sau khi so sánh, đối chiếu thông tin tình báo, CIA xác định trong đoàn xe có thủ lĩnh số 1 của Taliban, Mullah Omar. Không còn nghi ngờ gì, ở Afghanistan, Omar là mục tiêu có giá trị cao chỉ sau Bin Laden, với phần thưởng lên tới 10 triệu USD. Nếu tiêu diệt được Omar, đó sẽ là một khởi đầu như mơ cho chiến dịch ở Afghanistan. Vì vậy, chiếc Predator liền theo dõi chặt chẽ từng động tĩnh của đoàn xe, không bỏ sót bất kỳ dấu vết nào. Thực tế, đây không phải lần đầu Predator phát hiện một mục tiêu giá trị cao. Ngay mùa thu năm 2000, Predator từng phát hiện tung tích của Bin Laden sâu trong nội địa Afghanistan. Tuy nhiên lúc đó, Predator chỉ được dùng làm máy bay do thám, không có vũ trang, nên không thể vừa phát hiện vừa tiêu diệt. Kết quả là đã vụt mất cơ hội với Bin Laden. Từ trải nghiệm đó, quân đội quyết tâm không để lặp lại sai lầm. Họ trang bị cho Predator 2 tên lửa Hellfire, chuyên dùng cho tình huống như thế này. Thông thường một chiếc Predator có 2 phi công điều khiển, một người lái máy bay, người kia thao tác các cảm biến và hệ thống trên khoang. Khi thực hiện nhiệm vụ tấn công, hệ thống dẫn bám đa phổ gắn dưới mũi sẽ phát chùm hồng ngoại hoặc tia laser chiếu lên mục tiêu. Tín hiệu xung này sẽ được tên lửa Hellfire dùng làm mục tiêu khóa dẫn. Predator sẽ tính toán khoảng cách và quỹ đạo dựa trên thông tin trùng tia để thực hiện đòn đánh chính xác. Lúc đó, trên bầu trời Afghanistan, Predator phát hiện đoàn xe của Omar dừng lại trong một sân. Một số đàn ông rời xe và đi vào một tòa nhà trong sân. Trước cơ hội quá hoàn hảo như vậy, CIA không muốn mạo hiểm yêu cầu oanh tạc bằng máy bay chiến đấu. Nhưng đề xuất này cuối cùng bị quân đội bác bỏ vì nguy cơ tấn công nhầm quá lớn, bởi một tòa nhà khác trong sân có thể là một nhà thờ Hồi giáo, Mosque. Cuối cùng, CIA quyết định dùng tên lửa Hellfire tấn công một chiếc xe tải đỗ ngoài sân, với hy vọng rằng vụ nổ sẽ buộc Omar lộ diện. Từ đó nhằm thực hiện các cuộc tấn công chính xác. Thế nhưng, sau khi Predator phóng tên lửa, hiện trường lập tức trở nên hỗn loạn, hoàn toàn không thể xác định được vị trí của Mullah Omar, chứ chưa nói đến chuyện tiếp tục bắn phá. Khi ấy, quân Mỹ vẫn chưa biết rằng bỏ lỡ cơ hội này đồng nghĩa với việc họ sẽ không bao giờ có được thời cơ thuận lợi như vậy để tiêu diệt Omar nữa. Đến cuối tháng 10,
Số lượng lính Mỹ có mặt tại Afghanistan chỉ khoảng 200 người, trong khi quân Taliban đã lên tới 50.000 người. Không chỉ vậy, còn có lực lượng tình nguyện từ Pakistan ùn kéo sang, xe tiếp viện xếp hàng dài tại nhiều cửa ngõ biên giới. Rất đông chiến binh Hồi giáo mong muốn tham gia vào cuộc chiến chống lại ngoại đạo này. Dù có sự hỗ trợ của Liên minh phương Bắc, nhưng về lực lượng mặt đất, quân Mỹ vẫn hoàn toàn yếu thế trước Taliban. Điều may mắn là Mỹ nắm trong tay không quân mạnh nhất thế giới. Chỉ riêng ưu thế trên không cũng đủ để nghiền nát Taliban từ bầu trời. Nhờ mạng lưới tình báo CIA xây dựng tại Afghanistan, nhiều người dân bản địa mang theo thiết bị GPS đã xâm nhập vào các khu vực Taliban kiểm soát. Họ tiến hành kiểm tra từng tòa nhà. Nếu xác định đó là căn cứ của Taliban thì lập tức đánh dấu vị trí, sau đó tiếp tục sang mục tiêu khác. Cứ lặp lại như vậy cho đến khi toàn bộ dữ liệu được thu thập và báo cáo cho CIA, rồi CIA chuyển tiếp lên Bộ Quốc phòng để quân đội điều phối hỏa lực chính xác. Trong tháng đầu tiên của cuộc chiến Afghanistan, những nhiệm vụ kiểu này diễn ra liên tục, gây tổn thất nặng nề cho Taliban. Cùng lúc đó, các chiến binh Liên minh phương Bắc ráo riết săn lùng dấu vết của Bin Laden. Có nguồn tin cho biết hắn đang ẩn náu tại thủ đô Kabul, vì vậy Mỹ quyết định mở đợt tấn công vào thành phố này. Khi ấy, chỉ có khoảng 25 lính đặc nhiệm Mỹ cùng với 5.000 binh sĩ Liên minh phương Bắc đóng tại đồng bằng Somali phía bắc Kabul. Trong khi đó, tại Kabul có tới 15.000 tay súng Taliban và Al-Qaeda. Vì vậy, diễn biến của trận chiến phụ thuộc gần như hoàn toàn vào sự yểm trợ của không quân Mỹ. Ngày 9 tháng 11, Taliban bất ngờ chủ động tấn công, dồn toàn lực đánh thẳng vào cao nguyên Somali. Hoàng hôn buông xuống, hàng nghìn chiếc xe bán tải chở đầy tay súng ầm ầm xuất phát từ Kabul, khí thế như vũ bão, lao thẳng về phía quân Mỹ và Liên minh phương Bắc. Do đòn đánh bất ngờ, trong những giờ đầu, không quân Mỹ chưa kịp yểm trợ, buộc Liên quân và Taliban phải giáp lá cà dữ dội trên mặt đất. Vũ khí cả hai bên đều là những loại đồ cũ thời Liên Xô, phần lớn là vũ khí hạng nhẹ, khiến cảnh tượng giao tranh như được kéo lùi về thời Thế chiến II. Súng máy nổ giòn, pháo nã liên hồi, hai bên giành giật từng tấc đất trong khói lửa ngút trời. Trong kiểu chiến đấu nguyên thủy ấy, ưu thế quân số của Taliban trở nên áp đảo. Ngay từ đầu, chúng chiếm thế thượng phong, điên cuồng ép sát, dồn Liên quân vào phòng tuyến cuối cùng. Các chỉ huy Mỹ thậm chí đã chuẩn bị cho tình huống tử chiến, tuyên bố nếu bị Taliban bao vây, viên đạn cuối cùng sẽ dành cho chính mình. Thế nhưng, ngay trong thời khắc ngàn cân treo sợi tóc, không quân Mỹ đã kịp xuất hiện. Tiếng gầm rú của động cơ chiến lược vang vọng từ xa, rồi mưa bom dội xuống trận địa Taliban, chỉ trong chốc lát đã xoay chuyển hoàn toàn cục diện chiến trường. Tiếng động cơ gầm rú của B-52 vang vọng từ phía xa. Rồi ngay sau đó, từng loạt bom khổng lồ như trút xuống từ bầu trời, cày nát toàn bộ trận địa Taliban. Sau loạt bom rải thảm, máy bay AC-130 ngay lập tức xuất hiện, tiếp tục trút hỏa lực. Khẩu pháo 105mm từ trên không nã xuống dữ dội, quét sạch từng dải đất. Trong màn hình điều khiển của xạ thủ Mỹ, binh sĩ Taliban chỉ là những chấm nhỏ lạnh lùng. Nhiệm vụ này chẳng khác gì một màn chơi O Call of Duty. Chỉ có điều, ở đây, mỗi cái bấm nút không phải là trò chơi, mà là hàng trăm, hàng nghìn sinh mạng bị xóa sổ thật sự. Trước ưu thế áp đảo tuyệt đối của không quân Mỹ, Taliban không còn khả năng phản kháng, chỉ có thể tháo chạy tán loạn. Kết hợp không, bộ, phối hợp, Liên minh phương Bắc chớp thời cơ, ào ạt tiến nhanh về phía Kabul. Tinh thần Taliban sụp đổ, không còn ý chí chiến đấu, chúng bắt đầu rút lui hàng loạt, dạt về phía nam, về Kandahar. Lực lượng Al-Qaeda cũng theo chân Taliban, tháo chạy về khu vực miền nam Afghanistan.
ngày 13 tháng 11 năm 2001, Liên minh phương Bắc chính thức chiếm giữ thủ đô Kabul, đánh dấu một bước ngoặt lớn trong giai đoạn đầu của cuộc chiến Afghanistan. Một số ít binh sĩ Mỹ đã có mặt tại Kabul vào tối nay, sau một cuộc tiến quân chớp nhoáng kéo dài 4 ngày. Các lực lượng nổi dậy chống Taliban giờ đây đã kiểm soát thủ đô Afghanistan. Sự rút lui đột ngột của Taliban thực sự là một diễn biến được hoan nghênh hơn bao giờ hết. Lúc này, chiến dịch của Mỹ diễn ra rất thuận lợi. Khi quân đội tiến vào Kabul, vẫn còn không ít người dân đứng hai bên đường hò reo chào đón. Từ ngày 26 tháng 9, khi biệt đội CIA đầu tiên đặt chân tới Afghanistan, chỉ với khoảng hơn 400 binh sĩ, Mỹ đã mất chỉ hơn 1 tháng để cơ bản đánh tan Taliban. Đáng kinh ngạc hơn, trong trận chiếm Kabul, không có một binh sĩ Mỹ nào thiệt mạng. Tính đến thời điểm đó, cuộc chiến Afghanistan tiến triển ngoài sức tưởng tượng. Mỹ không những không sa lầy, mà còn dễ dàng đạt được mục tiêu, thậm chí vượt ngoài kỳ vọng ban đầu. Dù là chúng ta đưa kẻ thù ra trước tòa án, hay là đem công lý đến với kẻ thù của mình, công lý sẽ được thực thi. Thế nhưng, điều mà không ai ngờ tới chính là chiếm được Kabul mới chỉ là khởi đầu của cuộc chiến chống khủng bố. Không một ai dự đoán được rằng cuộc chiến ấy cuối cùng lại trở thành cuộc chiến dai dẳng, tốn kém và tai tiếng nhất trong lịch sử nước Mỹ. Vậy sau đó, quân đội Mỹ đã phải trải qua những gì trên đất Afghanistan và họ đã truy lùng dấu vết của Bin Laden ra sao? Hãy ấn like và theo dõi. Trong video tiếp theo, chúng ta sẽ cùng khám phá hành trình Mỹ truy kích Bin Laden.